Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tin nghịch ở tập gần nhất, chúng ta đã thấy sự xuất hiện của một gã nam tử được gọi là yêu đế, thế nhưng lại rất ít ai biết về lai lịch của người này. Đến đây, nhiều bạn sẽ tự hỏi liệu rằng yêu đế của Thiên Yêu Quận nơi Vương Lâm đang ở rốt cuộc là ai, thực lực của người này đã đạt đến mức độ kinh khủng như thế nào, và bằng cách nào người này từng bước trở thành bạn tốt với Vương Lâm, thậm chí còn khiến cho Hứa Lập Quốc cuối cùng ôm được mỹ nhân về dinh. Vậy thì ở video này, chúng ta hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Đầu tiên, chúng ta phải biết rằng yêu đế trong Thiên Yêu Quận tên là Cổ Vân Độn, hắn chính là gã nam tử nghe mỹ nữ đàn hát trên thuyền hoa. Khi Vương Lâm vừa vào Thiên Yêu Thành, thực lực của hắn đã đạt đến cảnh giới vấn đỉnh hậu kỳ đại viên mãn. Tuy nhiên, có một điều rất lạ, mặc dù là người đứng đầu Thiên Yêu Quận, thế nhưng yêu đế Cổ Vân Độn không phải là người có tiếng nói cao nhất. Tại Thiên Yêu Quận, trên hắn còn có 5 vị lão tổ, chỉ khi Thiên Yêu Quận gặp phải nguy cơ thực sự mới hiện thân. Trong 5 người này, người nắm quyền thực sự chính là Cổ Yêu Bối La Linh của Thiên Yêu Quận. Năm xưa, Cổ Yêu Bối La và Cổ Ma Tháp Giả tại Yêu Linh Chi Địa này muốn đoạt xá tiên đế Thanh Lâm đang trọng thương. Đáng tiếc, kết quả Cổ Yêu Bối La lại bị Thanh Lâm tiên đế dùng đại pháp lực chia làm 9 và phong ấn lại, từ đó hình thành nên 9 quận Thiên Yêu như ngày nay. Cùng với thời gian trôi qua, 9 phần này đều đã có linh trí của riêng mình, thế nhưng cũng vì bị phong ấn, tất cả đều không thể bước ra khỏi lãnh địa của mình, cộng thêm việc mang trọng thương nên thường xuyên trong trạng thái ngủ say để trị thương. Cũng vì vậy, trong thời gian đó, yêu đế Cổ Vân Độn liền trở thành lãnh đạo tối cao, trên danh nghĩa, hắn là người chịu trách nhiệm xử lý mấy việc vặt vãnh. Trong thời gian Vương Lâm ở Thiên Yêu Quận, anh ấy đã đi tới Hồng Lao để tu luyện sát lục chi khí, từ đó ngưng tụ sinh chi lạc ấn. Tuy nhiên, nơi này trước đây lại vốn là nơi chuyên cung cấp sát lục chi khí cho đế kiếm. Đáng nhắc tới là kiếm linh bên trong thanh kiếm này lại chính là con gái người bạn quá cố của Cổ Vân Độn. Năm xưa, sau khi cô gái này hương tiêu ngọc nát để duy trì linh hồn lực cho đối phương, cộng thêm tìm cho cô ấy một thời cơ thích hợp bước ra khỏi yêu linh chi địa để nhập luân hồi, thế nên Cổ Vân Độn liền để cô ấy trở thành kiếm linh của đế kiếm. Về ý nghĩa nào đó mà nói thì đế kiếm chi linh này không có gì khác biệt so với con gái ruột của yêu đế Cổ Vân Độn. Tuy nhiên, Vương Lâm trong Hồng Lao đã ngưng tụ một hơi hơn 3000 đạo sát lục chi khí, từ đó bị đế kiếm, kẻ coi thứ này là đồ ăn vặt phát giác. Ngay lập tức, nó trực tiếp lao tới muốn lấy mạng Vương Lâm, thế nhưng không ngờ nam chính lại nhẹ nhàng thoát thân. Con mồi bỏ chạy ngay trước mắt, đế kiếm phẫn nộ, trong lúc tức giận liền thảm sát và phá phách tất cả mọi nơi nó đi qua. Sau này, khi Vương Lâm tham gia cuộc chiến với yêu tướng, kiếm linh đã xuất hiện để quan sát, thế nhưng ai mà ngờ Vương Ma Tử có thằng đệ Hứa Dê. Vừa cảm ứng được kiếm linh, Hứa Dê đã ngay lập tức lao tới, rồi bắt đầu trêu ghẹo nàng, khiến cô nàng đấm đá túi bụi, vẫn không ăn thua trước gã mặt dày. Họ Hứa, rất may Vương Lâm đã giữ Hứa Lập Quốc lại, nếu không thì khổ cho kiếm linh rồi. Thời gian sau đó, trong lúc đi ra bờ sông nghe đàn, Vương Lâm lại tiếp tục gặp Cổ Vân Độn, lần này hai người cùng nhau thưởng ngoạn. Tuy nhiên, Vương Lâm vẫn chưa biết người này là yêu đế của Thiên Yêu Quận. Ngồi thưởng ngoạn với hắn xong, Vương Lâm lại có chút cảm ngộ về tâm cảnh. Sau này, ở vòng đánh trống tại cửa ải thứ 2 của cuộc chiến yêu tướng, do Vương Lâm đột phá ý cảnh lên vấn đỉnh đã dẫn đến thiên kiếp. Nhưng uy lực của thiên kiếp lần này mạnh hơn trước rất nhiều, chỉ dựa vào thực lực của ma tử thì căn bản không thể chống lại. Lúc đầu anh chiến thiên kiếp gào thét rất hăng hái, mồm thì liên tục đòi đập thiên đạo, thế nhưng chỉ lúc sau anh đã bị thiên kiếp vùi dập. Đến đây, Cổ Yêu Bối La cảm ứng được khí tức cổ thần trong cơ thể Vương Lâm, hắn muốn mượn sức mạnh cổ thần của đối phương để bước ra khỏi Thiên Yêu Quận và thôn phệ yêu linh của mấy quận còn lại, từ đó khôi phục thực lực đỉnh cao. Thế nên, trong lúc Vương Lâm rơi vào hiểm cảnh, hắn đã liền đạt được giao ước với nam chính, sau đó trợ giúp Vương Lâm chặn lại thiên kiếp đột phá ý cảnh vấn đỉnh, tuy nhiên, tu vi vẫn chưa phải là vấn đỉnh thật sự. Sau này, Vương Lâm ở trong động phủ tiên đế, thông qua viên vấn đỉnh chi tinh của Chu Giật, anh ấy bế quan 1 năm, từ đó mới đột phá vấn đỉnh sơ kỳ. Và với tư cách là mấu chốt để Cổ Yêu Bối La khôi phục lại đỉnh phong, cho nên ma tử được đối phương ban cho thân phận tổ linh sứ giả, người này có địa vị trên cả yêu đế. Lần gặp mặt thứ 2 giữa Vương Lâm và Cổ Vân Độn là trước khi Thiên Yêu Quận và Hỏa Yêu Quận chính thức khai chiến. Lần này, Cổ Vân Độn đến ban tặng ngọc sản yêu đế của hắn cho ma tử, dựa vào vật này, Vương Lâm đủ để điều động tất cả yêu binh của Thiên Yêu Quận, cho dù là chính soái cũng phải nghe lệnh. Vốn dĩ với thân phận hiện tại của Vương Lâm, không cần vật này cũng có thể hành sự, nhưng đây lại là tấm lòng bày tỏ thiện ý của Cổ Vân Độn với mình. Cộng thêm trước đó hắn và Hứa Lập Quốc cũng có nhiều điều bất kính với đế kiếm của người ta. Hơn nữa, đối phương cũng không tìm hắn gây phiền phức, thế nên Vương Lâm với người này rất có hảo cảm. Trong lúc Hứa Lập Quốc ở gần, em gái kiếm linh liên tục lải nhải, thì ngay lập tức Vương Lâm đã cảnh cáo hắn không được nhắc lại chuyện này nữa. Thời gian sau, Vương Lâm trợ giúp Cổ Yêu Bối La thành công thôn phệ chi linh của Hỏa Yêu Quận do thực lực của đối phương đã tăng vọt. Hiện giờ, không cần đến sự giúp đỡ của Vương Lâm, đã có thể một mình rời Thiên Yêu Quận đi thôn phệ các quận còn lại. Thế là Vương Lâm dưới sự cảm ứng của Cổ Yêu Bối La liền đi giải cứu Chu Giật, người bị Lăng Thiên Hầu phòng ấn tại triều tịch Thâm Uyên.
Sau này, bởi vì Vương Lâm đoạt được từ tay Tham Lang và kiếm Tiếu thập nhị tử lệnh bài của Tiên Đế Động Phủ, lo lắng bị đám người Lăng Thiên Hầu và huyết tổ truy sát nên đã thông qua triều tịch Thâm Uyên ở nơi này để đi tới Liên Minh Tinh Vực quan trọng, nhất là ở đó có phương pháp để phục sinh Lý Mộ Uyển. Sau khi từ Liên Minh Tinh Vực trở về, anh ấy đã gặp lại Cổ Vân Độn, lúc này Vương Lâm đã đạt tới bước thứ 2 Khuynh Niết Sơ Kỳ. Còn về phần Cổ Vân Độn, do tu vi mãi không thể bước vào bước thứ 2 nên thọ nguyên sắp hết, hai người gặp lại vẫn giống như lần đầu, cả hai cùng nhau ngồi bên bờ sông nghe đàn uống rượu. Lần gặp lại này, Cổ Vân Độn không ngờ Vương Lâm lại trưởng thành đến mức khủng bố như vậy. Còn Vương Lâm, về chuyện thọ nguyên của Cổ Vân Độn sắp cạn kiệt, anh ấy tự nhiên là biết, thế nhưng sinh lão bệnh tử cũng là đạo trời. Tuy nhiên, trước khi qua đời, Cổ Vân Độn đã kể hết mọi chuyện và hy vọng Vương Lâm sẽ mang đế kiếm chi linh theo bên mình, bởi vì mình không còn khả năng bảo vệ người cháu gái này nữa. Về việc này, Vương Lâm đương nhiên cũng vui vẻ nhận lời, còn kẻ vui nhất chắc chắn là Hứa Xê rồi đúng không các bạn? Tuy không biết về sau kiếm linh ra sao, thế nhưng có Vương Ma Tử, chắc hắn không dám làm liều đâu phải không nào? Video đến đây là hết, theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin hơn các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!